Đây là tàu săn cá voi của Nhật Bản, những hình ảnh chân thực về quá trình xẻ thịt cá voi. Một con cá voi nặng hàng chục có thể bị phân tách hoàn toàn chỉ trong vài giờ. Nhật Bản có truyền thống săn cá voi từ rất lâu đời. Họ thậm chí đóng những con tàu chuyên dùng để xẻ thịt cá voi và xây dựng cả một quy trình làm việc chuyên biệt cho công việc này. Sau khi một con cá voi bị bắt được, cần cẩu sẽ kéo nó từ dưới biển lên khoang tàu. Con cá voi lần này có kích thước vô cùng khổng lồ. Ước tính trọng lượng của nó ít nhất cũng khoảng 50 đến 60 tấn. Đây là một con cá voi vây trưởng thành. Việc đầu tiên sau khi đưa lên tàu là cân trọng lượng của nó. Tiếp đó, người ta còn đo chiều dài của con cá voi. Qua hình ảnh, có thể cảm nhận rõ kích thước khổng lồ của nó. Sau khi đo đạc, con cá voi vây này dài tới 20 mét. Để đạt kích thước như vậy, nó phải mất ít nhất 25 đến 30 năm để trưởng thành. Nhưng một khi đã lên tàu săn cá voi, nó cũng chỉ còn là miếng thịt nằm trên thớt. Tiếp theo, quá trình xẻ thịt chính thức bắt đầu. Trước tiên, người ta xử lý phần đầu và đuôi của cá voi. Công nhân dùng dao lớn cắt rời vây đuôi. Phần thịt ở vây đuôi rất mềm, săn chắc và có độ dai đặc trưng. Sau đó, họ bắt đầu xử lý phần đầu cá voi, làm như vậy để thuận tiện cho việc bóc tách. Lớp mỡ dày của cá voi. Lớp mỡ của cá voi vây dày tới hơn chục cm. Khi công nhân tiếp tục rạch cắt lớp mỡ của cá voi và phần thịt đỏ được tách rời hoàn toàn. Phần mỡ này khi ăn có kết cấu rất mềm mịn, hương vị cũng được đánh giá khá ngon. Đây cũng là một trong những phần được người Nhật đặc biệt ưa chuộng. Tiếp theo, họ chuẩn bị cắt rời phần đuôi cá voi. Trước tiên, đuôi được buộc chặt bằng dây rồi kéo căng. Sau đó, công nhân dùng dao lớn chặt đứt xương đuôi cá voi. Chiếc đuôi khổng lồ lập tức bật mạnh ra ngoài. Do phần đuôi có hương vị và kết cấu khá đặc biệt, nên giá bán của nó cũng cao hơn một chút. Ngay sau đó, công nhân bắt đầu xử lý phần lưng cá voi. Họ dùng dao lớn rạch lớp da bên ngoài trước tiên. Lớp mỡ trắng tinh của cá voi vây lập tức lộ ra. Phần sẫm màu ở bên trong chính là thịt đỏ của cá voi. Hơn chục công nhân phải cùng nhau bóc tách lớp mỡ này. Với một con cá voi vây dài 20 mét, lớp mỡ dưới da có thể dày từ 15 đến 30 cm. Từ đó có thể bóc ra khoảng 8 đến 12 tấn mỡ cá voi. Sau khi lệnh cấm săn cá voi có hiệu lực vào năm 1986, Nhật Bản vẫn tiếp tục săn bắt dưới danh nghĩa nghiên cứu khoa học trong suốt khoảng 30 năm. Đến năm 2019, Nhật Bản rút khỏi Ủy ban cá voi quốc tế và khôi phục hoạt động săn cá voi thương mại. Vào thời kỳ ngành săn cá voi phát triển đỉnh cao, mỗi năm từng có hơn 25.000 con cá voi vây bị giết. Điều này trực tiếp khiến quần thể cá voi vây suy giảm tới 70%. Một con cá voi vây phải mất khoảng 30 năm mới có thể phát triển tới chiều dài 20 mét. Đáng lẽ chúng có thể sống gần một thế kỷ giữa đại dương. Nhưng dưới những lưỡi dao của con người, chỉ trong vài giờ đã bị phân tách hoàn toàn. Sau khi lớp mỡ cá voi được bóc ra, nó sẽ được kéo sang một bên để tiếp tục xử lý. Những công nhân khác bắt đầu cắt phần thịt nạc của cá voi. Thịt cá voi có thớ khá thô. Mặc dù nhìn bề ngoài hơi giống thịt bò, nhưng các sợi cơ của thịt cá voi rất lớn và thô, nên khi ăn, kết cấu cũng không được mềm ngon. Thịt cá voi nhìn gần như có màu đen, bởi hàm lượng myoglobin trong cơ thịt cá voi cao hơn rất nhiều so với thịt bò. Myoglobin có chứa nguyên tố sắt. Khi tiếp xúc với không khí, nó sẽ nhanh chóng bị oxy hóa, tạo thành sắc nâu sẫm của myoglobin. Vì thế nhìn bằng mắt thường, thịt gần như chuyển sang màu đen. Những khối thịt cá voi sẫm màu này sẽ tiếp tục được cắt thành những miếng nhỏ. Nhờ đó, các công nhân khác có thể thuận tiện xử lý ở công đoạn tiếp theo. Một con cá voi có thể cho tới hàng chục tấn thịt, đủ để hàng trăm gia đình sử dụng trong thời gian dài. Cùng lúc đó, phần mỡ cá voi cũng được cắt thành những dải đều nhau. Sau đó, chúng được đưa vào máy để cắt tinh hơn. Những chiếc máy này sẽ gọt bỏ phần thịt vụn còn thừa, cho đến khi chỉ còn lại những dải mỡ sạch. Công nhân phía sau tiếp tục cắt các dải mỡ thành miếng nhỏ, xếp chúng vào giỏ, rồi chờ đóng gói để bán ra thị trường. Phần bụng dưới của cá voi có giá bán cao nhất, bởi nơi này có cả nạc lẫn mỡ xen kẽ, nên kết cấu và hương vị ngon. Công nhân sẽ cắt thịt thành từng miếng nhỏ theo các nếp tự nhiên, để thuận tiện đưa ra thị trường tiêu thụ. Cuối cùng là công đoạn xử lý phần đầu cá voi. Trên tàu săn cá voi, gần như không có bộ phận nào bị bỏ phí, khắp sàn tàu là những phần thịt cá voi đã được cắt xẻ sẵn. Tuy nhiên, số thịt này vẫn chưa phải sản phẩm cuối cùng. Chúng còn phải được đưa lên bàn thao tác để tiếp tục xử lý kỹ hơn, sau đó mới có thể đem ra thị trường bán. Sau khi toàn bộ quá trình xẻ thịt hoàn tất, tất cả công nhân dùng vòi nước áp lực cao để rửa sạch bong tàu. Đây cũng là công đoạn cuối cùng của toàn bộ quá trình xử lý. Đây là những hình ảnh chân thực về cảnh xẻ thịt cá voi trên tàu săn cá voi Nhật Bản. Một con cá voi hoa tiêu nặng hơn chục tấn được kéo vào khoang tàu. Công nhân dùng những con dao lớn thành thạo xử lý phần đầu cá voi. Họ phải hoàn tất việc phân tách toàn bộ con cá voi trong vòng 2 giờ. Trên tàu săn cá voi, từ khâu săn bắt đến xẻ thịt đều có một quy trình hoàn chỉnh. Khi bắt được một con cá voi, công nhân sẽ dùng dây buộc chặt phần đuôi của nó, rồi dùng cần cẩu từ từ kéo cá voi vào khoang tàu. Sàn nhẵn trong khoang tàu chính là khu vực dùng để xẻ thịt.
Con cá voi hoa tiêu này nặng hơn chục tấn. Dù dưới đại dương, nó là một sinh vật khổng lồ đầy uy lực, nhưng trước con người, nó chẳng khác gì miếng thịt nằm trên thớt. Tiếp theo, các công nhân bắt đầu chính thức xẻ thịt cá voi. Trước hết, họ dùng thanh gỗ và vải bịt kín phần hậu môn để ngăn chất thải tràn ra ngoài trong lúc cắt xẻ. Những công nhân này đều rất giàu kinh nghiệm, mỗi người đảm nhiệm một công việc rõ ràng. Đầu tiên, họ dùng dao lớn cắt rời vây đuôi cá voi. Sau đó rạch lớp mỡ ngoài cùng trên cơ thể cá voi. Cùng lúc đó, một công nhân khác bắt đầu xử lý phần đầu. Anh ta rạch dọc theo hàng tấm sừng hàm của cá voi xuống phía dưới để có thể lấy nguyên vẹn phần hàm trên cùng các tấm sừng hàm. Mỗi bộ phận trên cơ thể cá voi đều có giá trị kinh tế. Những công nhân khác bắt đầu xử lý phần bụng. Mỗi con cá voi đều có một lớp mỡ dưới da rất dày, nhưng con cá voi hoa tiêu hôm nay có vẻ hơi gầy. Lớp mỡ dưới da của nó chỉ dày khoảng 10 cm. Trước đây, mỡ cá voi thường được dùng để làm nến hoặc xà phòng, nhưng ngày nay, phần lớn mỡ cá voi đã quay trở lại với vai trò là một loại thực phẩm truyền thống. Tiếp theo là công đoạn xử lý phần đuôi cá voi. Một bên dùng dây giữ và kéo căng phần đuôi, trong khi công nhân dùng dao lớn mạnh tay chặt cắt. Chiếc đuôi khổng lồ này nặng tới hàng chục kg. Phải cần tới 5 công nhân cùng dùng sức mới có thể kéo nó đi. Sau khi kéo sang một bên, chiếc đuôi được cắt thành những phần nhỏ để thuận tiện cho công đoạn xử lý tiếp theo. Phần vây này hầu như toàn là mỡ, gần như không có thịt nào. Vì vậy khi ăn, kết cấu của nó giống sụn giòn hoặc mộc nhĩ hơn. Bước tiếp theo là xẻ phần thân cá voi. Công nhân đứng ngay trên lưng cá voi, rồi đẩy lưỡi dao lớn về phía trước, lớp da mềm dẻo lập tức tách sang hai bên, trông như thạch. Ngay dưới lớp mỡ trắng là phần thịt nạc màu đỏ. Phần thịt đỏ của cá voi chứa rất nhiều myoglobin. Hàm lượng càng cao thì màu thịt càng sẫm. Khi cá voi bị xẻ ra, phần thịt tiếp xúc với không khí và bị oxy hóa. Sau một thời gian, thịt nạc sẽ dần chuyển sang màu đen. Việc công nhân cần làm lúc này là tách lớp mỡ ra khỏi phần thịt đỏ. Họ buộc một sợi dây vào lớp da cá voi, rồi dùng tời kéo căng. Cách này vừa giúp tăng hiệu suất, vừa giữ cho lớp da được nguyên vẹn. Công nhân gần như không phải tốn quá nhiều sức mà vẫn có thể lột được cả mảng da lớn. Tiếp theo, lớp mỡ được cắt thành từng miếng nhỏ, rồi kéo sang một bên để tiếp tục xử lý. Phần da và mỡ này thường được dùng để ăn sống theo kiểu sashimi. Vì vậy trước khi bán cho khách hàng, chúng đều phải được cắt thành những miếng đều đặn. Trước tiên, người ta dùng dao lăn tạo các đường đánh dấu trên miếng thịt. Sau đó những công nhân khác sẽ cắt theo các đường này. Phần mỡ đã cắt được đưa lên dây chuyền. Dây chuyền này không chỉ rửa sạch các phần thịt, mà còn tiếp tục cắt chúng thành kích thước nhỏ hơn. Ở bước tiếp theo, máy sẽ tách phần da và mỡ thành hai phần riêng biệt. Sau đó, phần da này sẽ được xử lý và cắt tỉ mỉ hơn nữa. Cùng lúc đó, phần thân cá voi về cơ bản đã được phân tách xong. Thịt đỏ sau khi bị oxy hóa bắt đầu chuyển sang màu đen. Những phần thịt nạc sẫm màu này cũng phải được cắt thành từng miếng nhỏ. Kết cấu của loại thịt này khá giống thịt bò, nhưng sợi cơ thô hơn thịt bò rất nhiều, nên khi ăn có độ dai rõ rệt. Phần thịt đỏ bên này vừa được cắt ra từ đầu cá voi. Tất cả số thịt đều phải được đưa lên dây chuyền này để tiếp tục cắt và xử lý kỹ hơn. Chỉ như vậy mới đáp ứng yêu cầu trước khi đưa ra thị trường. Công nhân phân loại thịt theo từng bộ phận của cá voi, bởi giá bán của mỗi phần đều khác nhau. Gần như không có bộ phận nào trên cơ thể cá voi bị lãng phí. Cuối cùng, tất cả đều được cắt thành những miếng rồi xuất hiện trên các quầy hàng trong siêu thị. Đây là một con cá voi vây khổng lồ dài 20 mét. Dù là một sinh vật khổng lồ giữa đại dương, nhưng khi nằm trong khoang tàu săn cá voi của Nhật Bản, nó chẳng khác gì miếng thịt trên thớt. Nhật Bản là một trong số ít quốc gia duy trì hoạt động săn cá voi thương mại trong nhiều năm. Vì vậy, họ không chỉ đóng những con tàu săn cá voi chuyên dụng, mà còn xây dựng cả một quy trình hoàn chỉnh từ săn bắt, xẻ cho đến phân phối và bán ra thị trường. Ở mỗi tàu săn cá voi đều được lắp một khẩu pháo phóng lao cỡ lớn. Khi phát hiện cá voi nổi lên mặt nước, xạ thủ chính sẽ lập tức bóp cò. Mũi lao khổng lồ sẽ xuyên thẳng vào cơ thể cá voi. Không lâu sau, cá voi sẽ bị tàu săn buộc chặt phần đuôi, rồi được cần cẩu trong khoang kéo lên bong. Con cá voi này dài hơn 20 mét và nặng tới hơn 50 tấn. Chỉ riêng phần đầu và đuôi đã cao hơn một người trưởng thành giơ tay. Thế nhưng một sinh vật khổng lồ như vậy, dưới tay hàng chục công nhân, chỉ sau vài giờ sẽ bị biến thành từng khối thịt nhỏ. Khi xẻ cá voi, việc đầu tiên là cắt và bóc lớp mỡ. Mỡ cá voi còn được ví như dầu thô của biển, và cũng là phần có giá trị lớn nhất trên toàn bộ cơ thể. Với một con cá voi vây dài 20 mét, lớp mỡ có thể dày từ 15 đến 30 cm. Sau khi bóc tách hoàn toàn, có thể thu được khoảng 8 đến 10 tấn mỡ tinh. Qua quá trình nấu luyện, số mỡ này có thể cho ra vài tấn dầu cá voi. Dầu cá voi từng được sử dụng trong rất nhiều lĩnh vực công nghiệp,
từ dầu bôi trơn công nghiệp cho tới xà phòng và mỹ phẩm, đều từng sử dụng mỡ hoặc dầu cá voi. Phần lớn chi phí của ngành săn cá voi gần như được bù lại nhờ giá trị của dầu cá voi. Còn thịt, gân và xương chủ yếu được bán như những sản phẩm phụ. Vì vậy, bước đầu tiên khi xử lý luôn là lấy lớp mỡ cá voi. Tiếp theo là cắt rời phần đuôi. Trước tiên, họ buộc đuôi vào tời rồi kéo mạnh về phía sau. Sau đó, công nhân dùng dao lớn chặt đứt xương đuôi cá voi. Phần đuôi lập tức bật mạnh ra ngoài. Chỉ riêng chiếc đuôi đã nặng tới hơn 100 kg, phải cần 5 người trưởng thành mới có thể kéo đi. Phần đuôi này còn được tiếp tục cắt tỉ mỉ hơn, bởi mỗi bộ phận của cá voi có một mức giá khác nhau. Phần đuôi chứa rất nhiều collagen. Kết cấu của nó mềm mịn và trơn giòn, nên được nhiều người ưa chuộng như một nguyên liệu thực phẩm. Phần mỡ đã cắt sẽ được kéo sang một bên, rồi chia thành những dải đều nhau. Như vậy mới thuận tiện đưa vào máy để tiếp tục gia công kỹ hơn. Những dải mỡ này được đưa lên băng chuyền, cắt thành các dải nhỏ, rồi gọt bỏ phần thịt vụn còn bám bên trên. Chỉ sau những công đoạn đó, chúng mới trở thành sản phẩm đạt yêu cầu. Sau khi xử lý xong lớp, người ta bắt đầu cắt phần thịt đỏ của cá voi. Thịt cá voi nhìn bề ngoài thường có màu rất sẫm, gần như đen. Nguyên nhân là do trong thịt chứa lượng myoglobin rất cao. Khi gặp không khí, chất này nhanh chóng bị oxy hóa, khiến màu thịt trở nên đen sẫm. Thịt cá voi có kết cấu rất chắc, các thớ cơ khá lớn và thô, đồng thời mùi tanh cũng tương đối rõ. Vì vậy, không phải ai cũng có thể quen với hương vị này. Phần thịt cá voi vừa cắt ra sẽ được chia lần lượt thành từng miếng nhỏ, rồi tiếp tục được công nhân xử lý kỹ hơn. Nhưng như vậy vẫn chưa kết thúc. Toàn bộ thịt cá voi còn phải được đưa lên bàn thao tác để thực hiện công đoạn phân chia cuối cùng. Tại đây, thịt sau khi xử lý xong mới được chuyển vào khoang tàu để đóng gói. Những gói thịt đã hoàn thiện cuối cùng được xếp vào kho lạnh trong khoang tàu. Khi tàu săn cá voi cập bờ, số thịt này sẽ được đưa lên xe, dỡ khỏi tàu, rồi phân phối ra thị trường để bán. Họ là những thợ săn cá voi theo phương thức nguyên thủy nhất. Không chỉ người Inuit ở Bắc Cực ăn thịt cá voi, mà tại Indonesia, người dân trên đảo La Malera cũng sống dựa nhiều vào cá voi. Những người đàn ông đang mài dao chuẩn bị để xẻ một con cá nhà táng nặng hơn chục tấn. Số thịt cá voi này là nguồn sống vô cùng quan trọng với họ, bởi họ sinh sống trên một hòn đảo nhỏ bốn bề là biển, gần như không có đất canh tác nên không thể trồng nhiều loại cây lương thực. Vì vậy, người dân trong làng chủ yếu sống bằng nghề đánh bắt cá. Trong đó, thịt cá voi là một trong những nguồn thực phẩm họ đặc biệt coi trọng. Chỉ cần săn được một con cá voi, lượng thịt có thể đủ cho cả làng ăn trong nửa tháng. Trung bình mỗi năm, người La Malera săn khoảng 30 con cá voi, mới đủ để duy trì cuộc sống của cả cộng đồng. Họ sẽ treo những miếng thịt cá voi đã cắt ngoài trời để phơi khô nhằm kéo dài thời gian bảo quản thịt cá voi. Mặc dù hoạt động săn cá voi thương mại đã bị quốc tế nghiêm cấm, nhưng với những cộng đồng truyền thống như thế này, không có thịt cá voi, cuộc sống của họ sẽ vô cùng khó khăn. Vì vậy, người La Malera là một trong số ít cộng đồng được phép săn cá voi theo truyền thống. Thịt cá voi không chỉ là nguồn thực phẩm của họ, mà người dân còn dùng số thịt này để đổi lấy gạo và những nhu yếu phẩm khác. Chỉ sau vài giờ, một con cá nhà táng nặng hơn chục tấn đã bị xẻ đến mức chỉ còn lại phần đầu. Sống trong điều kiện thiếu thốn thực phẩm, người La Malera áp dụng hình thức phân chia thực phẩm tập trung. Mỗi gia đình đều được chia một lượng thịt cá voi nhất định. Chỉ bằng cách đó, mọi người mới có thể cùng nhau vượt qua những giai đoạn khó khăn và tồn tại trong môi trường khan hiếm thức ăn. Phần đầu cá voi còn lại này, không phải ai cũng được quyền sở hữu, chỉ những người lớn tuổi trong cộng đồng mới được ưu tiên sử dụng, bởi trong đầu cá nhà táng có một loại dầu sáp rất quý gọi là spermaceti. Người đàn ông dùng dao nhỏ rạch phần đầu cá voi. Chất màu trắng bên trong chính là spermaceti, còn được gọi là sáp cá nhà táng. Loại sáp này được người dân địa phương ví như vàng lỏng, bởi nó không chỉ từng được dùng để làm nến hay mỹ phẩm, mà còn có thể dùng làm dầu bôi trơn động cơ chất lượng cao. Vì thế giá trị của nó rất lớn. Những người phụ nữ trong làng mang chậu của gia đình ra, dùng cốc múc từng chút dầu mỡ còn lại cho thật sạch. Số dầu này được họ dùng để thắp sáng hoặc nấu nướng. Chỉ trong chưa đầy một ngày, con cá voi nặng chục tấn đã bị phân tách đến mức chỉ còn lại bộ xương. Người La Malera cắt thịt cá voi thành từng miếng nhỏ, sau đó cho vào nồi nấu chín, rồi ăn cùng cơm trắng. Đây gần như là món ăn quen thuộc trong những bữa hàng ngày của họ. Để người La Malera săn được một con cá voi hoàn toàn không hề dễ dàng, bởi công cụ họ sử dụng vẫn rất thô sơ. Khi ra khơi, họ chỉ có một chiếc thuyền gỗ và những cây lao đơn giản. Người cầm lao đứng ở mũi thuyền chính là nhân vật quyết định cuộc săn có thành công hay không. Khi nhìn thấy cá voi nổi lên mặt nước,
anh ta sẽ dồn toàn bộ sức lực lao mình xuống biển, đồng thời đâm mũi lao vào cơ thể cá voi. Quá trình này vô cùng nguy hiểm, bởi cá voi sẽ vùng vẫy dữ dội. Chỉ một sơ suất cũng có thể khiến chiếc thuyền nhỏ bị lật. Những thợ săn sau đó tiếp tục phóng thêm nhiều mũi lao vào cơ thể nó, dù là con cá voi lớn đến đâu, cuối cùng cũng có thể kiệt sức và chết. Sau đó, nó được người La Malera kéo vào bờ và trở thành nguồn thực phẩm của cộng đồng. Căn hầm này là nơi người Inuit dùng để dự trữ thức ăn. Bên trong chất kín đủ loại thịt, đang được lên men và bảo quản. Khi thiếu thực phẩm, họ sẽ dựa vào những phần thịt dự trữ này để vượt qua giai đoạn khó khăn. Đây là một căn hầm tối om, nằm sâu vài mét dưới mặt đất. Khắp bên trong hầm phủ một lớp băng trắng. Hai bên chất đầy những con vật họ săn bắt được. Từ lâu, người Inuit đã sống chủ yếu bằng nghề săn bắt. Hải mã và hải cẩu là những nguồn thực phẩm quan trọng nhất. Những người đàn ông cầm lao đang vây bắt một đàn hải mã. Ngay khi phát hiện hải mã, họ sẽ dùng sức phóng mạnh cây lao trong tay. Đầu lao có những ngạnh sắc. Một khi xuyên vào lớp da, hải mã sẽ bám chặt không dễ tuột ra. Phía sau cây lao còn gắn một chiếc phao. Nhờ vậy dù hải mã bơi đi đâu, họ vẫn có thể lần theo dấu vết. Hai chiếc ngà dài trong miệng hải mã chính là vũ khí của nó. Nó liên tục dùng ngà để tấn công. Và nếu bị đâm trúng, hậu quả có thể rất nghiêm trọng. Các thợ săn chỉ có thể liên tục phóng thêm lao vào cơ thể nó. Nếu hải mã vẫn chưa chịu gục, họ lập tức lấy súng săn ra, nhắm thẳng vào đầu hải mã rồi bóp cò. Con hải mã khổng lồ lập tức mất khả năng vùng vẫy. Tiếp theo, người Inuit sẽ buộc dây vào cặp ngà của nó, rồi kéo phía sau thuyền nhỏ để đưa vào bờ. Con hải mã này trông nặng hơn 1 tấn. Sau khi kéo lên bờ, những người đàn ông sẽ xẻ thịt ngay tại chỗ, rồi cho các miếng thịt đã cắt vào những túi da lớn. Cuối cùng đem cất trong căn hầm băng giá này. Lượng thịt hải sản và thú rõ ràng không thể ăn hết trong thời gian ngắn, nhưng người Inuit luôn phải chuẩn bị cho những ngày khó khăn, bởi nơi họ sinh sống gần như không thể trồng được bất kỳ loại cây lương thực nào. Khi thức ăn trở nên khan hiếm, chính số thịt hải mã dự trữ này có thể cứu sống họ. Ngoài hải cẩu và hải mã, cá voi ngoài biển cũng là mục tiêu săn bắt của người Inuit, bởi cá voi có kích thước lớn hơn. Chỉ cần săn được một con cũng đủ cho cả làng ăn trong vài tháng. Mỗi khi săn được cá voi, tất cả người Inuit trong làng đều ra giúp sức, bởi bất kỳ ai tham gia lao động cũng sẽ được chia một phần thịt cá voi. Muốn kéo một con cá voi nặng hơn chục tấn lên bờ tuyệt đối không phải chuyện đơn giản, nhưng người Inuit từ lâu đã có rất nhiều kinh nghiệm. Trước tiên, họ khoan một lỗ trên mặt băng, dùng nó làm điểm tựa cho hệ thống dòng dọc. Sau đó, họ buộc dây thật chắc vào đuôi cá voi, để tránh phần đuôi mắc lại ở mép băng. Người Inuit dùng dao lớn cắt rời đuôi và các vây trước. Tiếp đó, hàng chục người cùng nhau kéo mạnh sợi dây. Sợi dây này dày gần bằng cánh tay của một người trưởng thành. Con cá voi này nặng khoảng 20 tấn. Dù phải mất rất nhiều năm mới có thể lớn đến kích thước như vậy, nhưng trước người Inuit, nó vẫn là một nguồn thực phẩm thiết yếu. Cuối cùng, họ mất hơn 2 giờ mới kéo được cá voi lên mặt băng. Ngay sau đó, công đoạn xẻ thịt nhanh chóng bắt đầu. Thợ săn dùng dao lớn rạch lớp da cá voi. Lớp mỡ của cá voi đầu cong có thể dày hơn 30 cm. Đây cũng là phần được người Inuit đặc biệt ưa chuộng. Mọi người cùng nhau nhanh chóng cắt và bóc lớp mỡ cá voi ra. Một số phần thịt cá voi như thế này có thể được ăn sống trực tiếp. Người Inuit dựa vào những loại thịt sống này để bổ sung một phần vitamin cần thiết. Mặc dù hoạt động săn cá voi bị nghiêm cấm ở phần lớn các khu vực, nhưng người Inuit là một trường hợp ngoại lệ, bởi đây là phương thức sinh tồn đã tồn tại hàng nghìn năm của họ. Không có nguồn thực phẩm từ cá voi, họ rất khó có thể tồn tại đến ngày nay. Tuy vậy, hiện nay số lượng săn bắt cũng đã bị giới hạn. Những con cá voi họ săn được chỉ được sử dụng để đáp ứng nhu cầu thực phẩm. Họ không được săn bắt quá mức, cũng không được phép mua bán thương mại. Mỗi khi người Inuit săn được cá voi đầu cong, họ đều tổ chức một lễ hội ăn mừng. Đây là một trong những lễ hội thu hoạch lớn nhất trong năm, chỉ được tổ chức sau khi mùa săn cá voi vào mùa xuân kết thúc. Mục đích của lễ hội là bày tỏ lòng biết ơn đối với những gì biển cả ban tặng. Sau đó cả làng cùng nhau chia sẻ con cá voi vừa săn được. Mỗi người đều được nhận một phần thịt cá voi và món súp từ mỡ cá voi. Sau đó còn có nhiều hoạt động truyền thống thú vị. Một nhóm người cùng giữ tấm da hải cẩu lớn, rồi tung một người lên cao. Nghi thức này tượng trưng cho lời cầu chúc và những ước nguyện của người Inuit, mong năm sau sẽ có một mùa săn bắt dồi dào hơn. Đó chính là một phần trong lối sống của người Inuit ở Bắc Cực.